Để sống sót, tôi buộc phải trở thành bạn trai của một tiểu thư giàu có. Nhưng ngoài việc cướp đi nụ hôn đầu tiên của tôi, cô ấy đối xử với tôi giống như một món đồ có thể tùy ý sai khiến. Chỉ cần không vừa ý là cô ấy sẽ đưa ra đôi chân đen trắng của mình để làm nhục cả thể xác và tinh thần của tôi. May mắn thay, sau khi kết hôn, ở trường học, cô ấy chẳng thèm để ý đến tôi. Tôi cũng có thời gian đến câu lạc bộ để trả lại những cuốn sách đã mượn. Nhưng tôi quên mất rằng câu lạc bộ này là nơi mà nữ thần của trường, Ekiyama, thường xuyên lui tới. Ngay khi gặp mặt, cô ấy đã dùng giọng nói lạnh lùng và lý trí hỏi: "Tuần này có nhớ đến tôi không?" Thực ra lúc đầu, vì muốn ít rắc rối, tôi mới tìm đến câu lạc bộ quan sát con người này. Nhưng ngay khi nhìn thấy Aoyama, tôi đã bị thu hút bởi cô ấy. Tuy nhiên, tôi chỉ nói một câu, Aoyama đến san, người đẹp như vậy tôi chưa từng thấy bao giờ. Không cẩn thận nhìn đến mê mẩn. Bạn thích con trai à? Cậu nói gì cơ? Gặp phải một Fugoshi rồi. Cái gọi là câu lạc bộ quan sát con người. Chẳng lẽ là phân tích tâm lý của tất cả nam sinh trong trường, rồi ghép cặp họ, sau đó vừa quan sát họ, vừa thỏa mãn tâm lý bản thân? Trả lời, tôi không thích. Đừng cố gắng nói dối. Từ nhỏ đến lớn, tôi luôn có thể nhìn ra ngay lập tức. Và thế là tôi thuận lợi gia nhập. Nhưng không ngờ chỉ trong lần gặp thứ hai, cô ấy đã nói ra những lời này. Nhanh lên, có nhớ đến tôi không? Sự tự tin của cô từ đâu mà có? Bởi vì tôi xinh đẹp, dễ thương, lại còn thông minh. Đối với loại phụ nữ tự cao tự đại này, câu trả lời của tôi chỉ có một, hoàn toàn không nghĩ đến. Nhưng sau khi nghe xong, khóe miệng cô ấy không nhịn được mà cười lên. Cực kỳ đắc ý tuyên bố: câu nói vừa rồi là lời nói dối. Tôi chợt nhận ra, trong những ngày nỗ lực học tập vừa qua, thực sự tôi đã từng coi Aoyama như mục tiêu để vượt qua. Đây có lẽ là suy nghĩ theo một nghĩa nào đó. Bạn có thích tôi không? Nói thật lòng, Ekiyama đến san, cô nên về nhà nghỉ ngơi tại khu điều dưỡng tâm lý gia đình cô ấy. Nơi đó phong cảnh đẹp, nuôi nhiều động vật nhỏ. Nghỉ ngơi một thời gian, trả lời câu hỏi. Không thích, hoàn toàn không một chút nào. Muốn bắt thì phải thả, quả nhiên là cách làm ngu ngốc. Liền cậu cũng không thu phục được. Muốn bắt thì phải thả. Trong khoảng thời gian này, lúc thì lạnh nhạt, lúc thì nói những câu đùa cợt ghê tởm, đều là muốn bắt thì phải thả. Watanabe đến Kun, cậu không ngu, tôi chưa bao giờ nói dối. Cho nên cậu có thể ngẩng cao đầu làm người dối. Watanabe đến Kun, đừng tự ti vì chỉ đứng hạng 3. Mục đích của muốn bắt thì phải thả là gì? Là để cậu thích tôi. Tại sao? Sau khi câu lạc bộ quan sát con người thích cậu, đuổi cậu ra khỏi câu lạc bộ quan sát con người. Thích tôi là đặc điểm chung của con người, không có giá trị quan sát. 3 năm cấp 3 tôi sẽ không bao giờ thích cậu. Thật tự tin đấy. Vậy thì cậu hãy cẩn thận. Sức hút của tôi, ngay cả tôi cũng sợ. Watanabe đến Kun cười lên sao? Nụ cười này. Watanabe đến Kun rung động rồi, ha ha ha. Không hề, Ekiyama đến san. Aoyama thu lại vẻ mát mẻ như gió mùa hè, khiến Watanabe lưu luyến. Ha ha ha, khóe miệng cô ấy đổi sang góc độ kiêu ngạo thường ngày. Watanabe đến Kun, cố gắng lên nhé. Đừng để học kỳ đầu tiên chưa xong đã thích tôi rồi. Nếu cậu cứ giữ thái độ này, cả đời cũng không thể. Vậy sao? Tôi rất mong chờ. Và ngay lúc này, cửa câu lạc bộ bị ai đó đẩy ra. Giáo viên Kosumi bước vào. Shikino đến san, giới thiệu với em một thành viên mới. Kogumiki đến san. Kogu đến san, hãy tự giới thiệu bản thân đi. Kogumiki nhìn hai người trong phòng hoạt động. Nhìn cái này, rồi nhìn cái kia, cười đầy ý nghĩa sâu xa. Thú vị thật, thú vị thật. Kogu đến san, hãy tự giới thiệu bản thân đi. Giáo viên Kosumi nhắc lại lần nữa. Thầy ơi, hai người này đều biết em mà.
À, vậy thì tốt quá rồi. Thầy nghe giáo viên chủ nhiệm nói. Cô ngu đến San, cô đã nghỉ học 1 tháng. Chúng tôi còn lo cô không có bạn bè nữa chứ. Aoyamaze cũng ngay lập tức bày tỏ sự phản đối. Thầy ơi, câu lạc bộ quan sát con người nên tuyển người mà tôi cho rằng có giá trị quan sát. Kết Thành Mỹ cờ khẽ nhèo mắt. Từ Tốn hỏi ngược lại. Thầy ơi, trong nội quy trường, câu lạc bộ chính thức phải có hơn 5 người. Câu lạc bộ quan sát con người chỉ có 2 người. Nếu vậy, em có thể vào không? Giáo viên có Sumi ngây thơ, không nhận ra rằng mình đã bị cuốn vào cuộc chiến giữa 2 tiểu thư. Sau khi khéo léo khuyên thầy rời đi, tôi cũng định trốn thoát. Nhưng tôi nghĩ quá đơn giản rồi. Kết Thành Mỹ cơ quay đầu lại. Một câu đơn giản. Không được đi. Đôi chân của tôi như bị dính chặt trên mặt đất. Vậy chúng ta hãy bỏ phiếu để quyết định xem tôi có thể gia nhập câu lạc bộ hay không. Nhưng tôi nào dám bỏ phiếu trống. Phải nghĩ ra cách để Kết Thành Mỹ cơ không thể gia nhập. Và cũng không trách tội tôi. Suy nghĩ mãi, tôi quyết định hạ thấp bản thân. Tôi chỉ là một học sinh cấp 3 bình thường, không đủ tư cách để có cùng quyền bỏ phiếu với 2 tiểu thư này. Tuy nhiên, tất cả đều là học sinh. Hay là dùng kết của kỳ thi giữa kỳ sắp tới để phân cao thấp. 2 người các bạn chắc chắn sẽ không sợ đối phương trong chuyện học hành này chứ. Kết Thành Mỹ cơ cảm thấy đề nghị này không tệ, còn nhân cơ hội tăng thêm cược. Người có thành tích cao nhất sẽ trở thành chủ tịch câu lạc bộ. Aoyamaze nghe xong cười, cô ấy luôn đứng hạng nhất toàn trường. Việc này đương nhiên không có ý kiến gì. Thấy 2 tiểu thư tạm thời ngừng chiến, tôi vội vàng tìm lý do chạy ra ngoài. Nhưng sau giờ học, một chiếc xe sang trọng vẫn chặn tôi ở cổng trường. Mở cửa xe ra, bên trong là đôi chân đen trắng mượt mà. Tôi đột nhiên cảm thấy bất an. Loại phụ nữ như Kết Thành Mỹ cơ tìm tôi chắc chắn không có chuyện tốt. Nữ vệ sĩ xuất hiện phía sau tôi, chứng minh cảm giác của tôi là đúng. Cô ấy tung một cú đấm, ném tôi vào trong xe, khiến tôi không có chút sức kháng cự. Để tôi đợi lâu như vậy. Xem ra không trừng phạt cậu một trận thì không được. Để sống sót, tôi buộc phải trở thành bạn trai của một tiểu thư giàu có. Nhưng trong lần hẹn hò đầu tiên, cô ấy đã dẫm tôi xuống đất, dùng tất đen siết cổ tôi, muốn làm tôi chết ngạt. Chỉ vì tôi vừa rồi đã trốn tránh trong cuộc chiến giữa Kết Thành Mỹ cơ và Aoyamaze. Chỉ vì vừa tan học, Kết Thành Mỹ cơ đã bảo vệ sĩ bắt tôi lên xe. Để dạy tôi một bài học, Kết Thành Mỹ cơ liền bảo vệ sĩ bắt tôi lên xe. Để dạy tôi một bài học. Dám phản đối tôi còn để tôi đợi lâu như vậy. Xem ra cảnh cáo cậu vẫn chưa đủ. Đợi nào, đợi nào. Đợi lâu như vậy mới ra. Là đi văn phòng giáo viên rồi mà. Cậu biết mà. Hơn nữa, tôi đâu có ý định phản đối cậu, phải không? Tất nhiên. Cô ngu, cậu là bạn gái của tôi chắc chắn sẽ giúp cậu. Cô ngu Mỹ cơ cười khẩy một tiếng. Aoyamaze có thể làm gì cô ngu? Kẻ thù của cậu tuy không thông minh bằng cậu, nhưng chắc chắn cũng không ngu. Chuyện bỏ phiếu này, cô ấy chắc chắn sẽ không đồng ý. Hừ, đây không phải lý do cậu phản đối tôi. Cô ngu Mỹ cơ lạnh lùng nói. Đừng giơ nắm đấm lên. Khoan đã, tôi thật sự là vì cậu mà. Tôi vùng vẫy lung tung, cố gắng giải thích, nhưng vô tình chạm vào đôi chân mượt mà của cô ấy. Kết Thành Mỹ cơ nhìn tôi như nhìn rác rưởi, nhưng giọng điệu lại mang chút phấn khởi. Cậu thích chân tôi đến vậy sao? Nhìn xem, bộ dạng đáng thương của cậu kìa. Cởi giày cho tôi. Nỗi nhục dưới háng, nằm gai nếm mặt. Người quân tử báo thù. 10 năm chưa muộn, cha mẹ ở quê vẫn đang chờ tôi nuôi dưỡng. Watanabe che an ủi bản thân mình, vươn tay giúp cô ấy cởi chiếc giày sạch sẽ, trông như mới. Giày cao cổ. Lần đầu khó, lần sau quen. Không sao, đây là tôi được lợi. Vuốt ve đôi chân của Kết Thành Mỹ cơ. Động tác nhẹ nhàng giúp cô ấy cởi tất. Đang định nói vài lời để làm cô ấy vui, tôi lập tức bị đá vào ngực.
Kết thành Mỹ Cơ dùng sức dẫm lên tôi một cái. Cúi đầu và chìm vào giấc ngủ sâu. Bị uy hiếp bởi nữ vệ sĩ. Tôi cũng không dám động đậy. Chỉ có thể nằm xuống trong xe, cảm nhận bàn chân mềm mại trên bụng. Tạm thời không rõ đây là hình phạt hay là phần thưởng. Nếu tôi nói nếu, tự nguyện nằm xuống. Cảm giác này cũng không tệ. Thật không thể kiểm soát nổi cơ thể ở tuổi dậy thì. Không ngờ, tôi đã chìm vào giấc ngủ lúc nào không hay. Tôi chìm vào giấc ngủ say, tôi cũng chìm vào giấc ngủ. Trong mơ, tôi nhìn thấy cha mẹ ở quê nhà, cùng với Kết Thành Mỹ Cơ dẫn theo một đám vệ sĩ. Cô ra lệnh cho thuộc hạ chĩa súng vào gia đình tôi. Ngay khi cô chuẩn bị bóp cò, tôi đột nhiên giật mình tỉnh dậy, chỉ để nhận ra mình đang nằm trên ghế dài trong công viên. Thỉnh thoảng còn có người qua đường chỉ trỏ vào tôi. Sở thích kỳ quái của cô Gu Mỹ Cơ. Cô ấy thậm chí đã cuốn chiếc tất đã đi của mình lên mặt tôi. Tôi vội vàng gỡ nó xuống, nhưng phát hiện bên cạnh mình có thêm một cuốn sổ nhỏ. Cảm ơn tiểu thư đây nhé. Ta đã nhịn không ném cậu ra khỏi xe. Tên nhóc ngủ thiếp đi còn cầm tất trong tay. Tiểu thư rất hài lòng, tặng cậu đấy. Chỉ vài câu đồn thổi đã khiến huyết áp tôi tăng vọt. Thâm thề nhất định phải dạy cho người này một bài học. Nào ngờ hôm sau, giáo viên Kosumi thông báo trước lớp. Trường yêu cầu mọi người phải tham gia hoạt động câu lạc bộ 2 tiếng rưỡi mỗi ngày. Cô nháy mắt với tôi, dường như đang nói, chúc mừng cậu đấy, có thể mỗi ngày ở cùng 2 cô gái xinh đẹp tuyệt trần. Nhưng cô không biết, trong lòng tôi lại kháng cự đến thế nào. Khi cô vừa bước vào câu lạc bộ, thấy 2 người đang tranh cãi gay gắt. Cô Gu Mỹ Cơ nói, nếu thắng kỳ thi giữa kỳ, tôi sẽ khôi phục mọi thứ như cũ. Còn tùy vào khả năng của cậu. Aoyamaze tự tin đến mức tự luyến, tự nhiên mắc bẫy. Cãi xong rồi thì tốt. Hiện tại, tôi không lo lắng về việc cô Gu Mỹ Cơ ra tay với tôi. Mà ngược lại, tôi thấy phiền vì cô ấy coi tôi như công cụ để đối phó Aoyamaze. Tôi không thích Aoyamaze, thậm chí ghét cái miệng độc của cô ta. Nhưng phẩm chất không bao giờ nói dối của cô ấy khiến tôi tôn trọng. Còn Suna là một người phụ nữ tốt. Watanabe che bước đến chỗ ngồi của mình. Vô thức nói, sao không thay luôn cả ghế sắt? Ngồi ghế sắt lâu quá đau mông. Cậu đang ra lệnh cho tôi sao? Watanabe che vội vàng phủ nhận. Không phải đâu. Hôm nay tôi không muốn lại bị bắt lên xe của cô ở cổng trường. Bị ép nhìn dưới váy của thiếu nữ. Rồi tỉnh dậy trong công viên với tất dài trong tay. Con trai mà có 2 đôi tất dài ở nhà đã đủ biến thái rồi. Không cần thêm nữa. Cậu đừng nghĩ rằng ở trường tôi sẽ không làm gì cậu. Việc cậu hôn tôi sẽ không dễ dàng qua đi như vậy đâu. Aoyamaze đang đọc sách ngẩng đầu lên. Ánh mắt hướng về Watanabe, rút lôi. Rõ ràng là cậu. Watanabe che do dự không biết có nên tiếp tục nói hay không. Từ nụ cười của cô Gu Mỹ Cơ, anh cảm nhận được một chút rùng mình. Anh tránh ánh mắt đó, đón lấy ánh mắt khinh miệt của Aoyamaze. Đột nhiên trong đầu anh nảy ra một ý nghĩ. Cô Gu Mỹ Cơ, có biết không, Aoyamaze có thể nhìn thấu lời nói dối của người khác. Anh nói, cô Gu đến San, hôm đó ở chỗ nước chảy. Tôi thật sự muốn cứu cô. Tôi nghĩ có bọn lưu manh gây khó dễ cho cô. Phải không? Cậu và Aoyama đến San quen nhau lâu rồi đúng không? Cậu hẳn biết cô ấy có thể nhìn thấu lời nói dối. Nếu không tin, cậu có thể hỏi cô ấy, tại sao tôi phải làm chứng cho cậu? Giờ là lúc giả vờ dễ thương sao? Đàn bà này chắc chắn đang trả thù vụ kích tướng lần trước. Aoyama đến San, đây liên quan đến danh dự của tôi. Làm ơn. Aoyamaze suy nghĩ một chút. Dù sao cậu cũng là thành viên của câu lạc bộ quan sát con người. Nếu mang tiếng xấu này, sợ rằng sẽ ảnh hưởng đến tôi. Tôi làm chứng rằng cậu vừa rồi không nói dối. Watanabe che đầy hy vọng nhìn về phía cô Gu Mỹ Cơ.
Nếu cô tin thì sao? Điều này có quan trọng không? Watanabe che không kiềm được liếc nhìn mái tóc dài mới cắt. Liền vội vàng thu hồi ánh mắt. Nhìn lần đầu là bản năng, không nhìn lần hai là ý chí. Watanabe che có ý chí mạnh mẽ. Không phải tôi còn có chuyện muốn nói. Bạn không thích nụ cười của Kugumi cơ dần trở nên đáng sợ. Thích chứ, tất nhiên là thích. Khi nụ cười của Kugumi cơ dần trở nên hài lòng, tiếng cười nhạo báng đột nhiên vang lên lẹt đẹt. Cậu dám lừa tôi?